Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ lắp ráp mô hình đền thờ trời bằng kim loại cho mọi người xem nha. Mong mọi người ủng hộ kênh mình à. Chúc mọi người xem video thư giãn và một ngày Tết vui vẻ. Trong lúc xem mình lắp ráp, cùng nghe mình tìm hiểu sơ qua về mô hình này nha. Thiên đàng giản thể, phồn thể, bính âm, tinh tán, tiếng Mãn Châu, Akkemukjehun, có nghĩa là đàn thờ trời. Đây là một quần thể các tòa điện thờ ở nội thành phía đông nam của Bắc Kinh, vị trí tương ứng ở quận Tuyên Vũ hiện tại. Đây là một công trình to lớn có giá trị văn hóa cao, được UNESCO xếp vào di sản văn hóa của thế giới. Đôi nét về đền Thiên đàng Bắc Kinh. Đền Thiên đàng hay còn gọi là đền thờ trời được xây dựng từ năm 1420, tính đến nay đã được hơn 600 năm tuổi. Đây là một quần thể điện thờ nằm ở huyện Tuyên Vũ, thuộc phía đông nam nội thành Bắc Kinh hiện nay. Điện Thiên đàng chính là đàn lớn nhất trong 4 đàn của Bắc Kinh. Bên cạnh đó, du khách tour Bắc Kinh từ Hà Nội cũng có thể ghé thăm các đàn còn lại là Nhật đàn, phía đông, Nguyệt đàn, phía tây và địa đàng phía bắc cũng là những địa điểm du lịch Bắc Kinh nổi tiếng. Đền Thiên đàng là một trong số những công trình văn hóa được UNESCO đánh giá cao và xếp hạng vào di sản văn hóa thế giới. Du lịch Bắc Kinh bên cạnh các thắng cảnh nổi bật như Vạn Lý Trường Thành, quảng trường Thiên An Môn, Diên Hòa Viên, thì đền Thiên đàng là một điểm đến tuyệt vời để bạn có thể khám phá văn hóa đặc sắc của người Trung Quốc cổ xưa. Trước đây, các hoàng đế Trung Hoa cực kỳ coi trọng nghi lễ tế trời. Đó là bởi họ được tôn là thiên tử, nghĩa là con trời và là người được bề trên ấn định cai quản đất nước. Việc xây dựng giàn tế là một nhiệm vụ đặc biệt đối với toàn dân tộc. Trước hết, vị trí xây đàn phải là khu vực ổn định, mưa thuận gió hòa, thiên thời địa lợi để các vị vua khấn cầu cho thiên hạ thái bình. Cho đến năm 2005, trước thềm Thế vận hội mùa hè 2008, đền Thiên đàng được xây dựng và tân trang lại với chi phí lên tới 47 triệu nhân dân tệ. Tuy nhiên, ngôi đền vẫn được giữ nguyên vẹn kiến trúc Trung Quốc cổ độc đáo. Từ đó đến nay, mỗi năm đền Thiên đàng thu hút được hàng triệu khách du lịch Bắc Kinh ghé thăm và khám phá. Kiến trúc độc đáo của đền Thiên đàng Bắc Kinh. Đền Thiên đàng Bắc Kinh được xây dựng trên một khu đất quy mô lên tới 2,7 triệu m². Trước đây, vị trí này từng là quần thể kiến trúc đàn tế cổ được người Trung Quốc tôn kính và giữ gìn cẩn thận. Trải qua bao thăng trầm và đổi thay cùng thành phố Bắc Kinh, đàn thờ trời vẫn giữ được nguyên bản dáng vẻ cũ và lưu giữ những giá trị văn hóa, kiến trúc đặc sắc. Không những chỉ là một niềm tự hào riêng đối với dân tộc Trung Hoa, ngôi đền này còn là một kiệt tác, một di sản kiến trúc nghệ thuật của toàn thế giới. Mỗi đàn ở quần thể điện thờ Thiên đàng đều được xây dựng với mục đích khác nhau. Viên khâu đàn là bệ thờ chính, thiết kế đài rỗng hình tròn và chứa 3 tầng đá hoa cương có lan can. Đàn viên khâu là nơi để các hoàng đế Trung Quốc làm lễ tế trời. Hoàng khung vũ nằm ở phía bắc của viên khâu đàn. Đây là một điện nhỏ, nơi các bài vị tế trời được đặt vào ngày thường. Thiết kế của hoàng khung vũ bao gồm một bức tường cao 6 m, xây thành hình tròn với đường kính 32,5 m. Đặc biệt đây là bức tường hồi âm huyền thoại nổi tiếng. Đứng ở đầu tường bên này có thể nghe rõ mồm một âm thanh từ tường bên kia. Cuối cùng trong quần thể đàn thờ trời Bắc Kinh là Kỳ Niên Điện. Đây là một tòa điện lớn, gồm 3 tầng mái được lợp bằng ngói lưu ly xanh, và phần chóp mái được đúc bằng kim loại vàng lộng lẫy. Điện Kỳ Niên được xây trên một đài đá hoa cương 3 tầng. Toàn bộ điện cao 38 m, quay thành hình tròn. Đây là nơi các vị thiên tử đến để khấn cầu cho mùa màng tốt tươi vào mùa hè. Kỳ Niên Điện được cho là biểu tượng chính và quan trọng nhất của điện Thiên đàng. Bên cạnh đó, trong điện Thiên đàng còn có rất nhiều tòa kiến trúc phụ như trai cung, thần nhạc thự. Trong đó, nguyên bản có Hy Sinh Sở nhưng đến nay đã bị hủy bỏ. Trai cung là nơi hoàng đế Trung Hoa tắm rửa, thanh tịnh cơ thể trước khi tiến hành hiến tế. Cung điện này có cửa hướng về phía đông. Toàn bộ trai cung có diện tích khoảng 400.000 m² với hào thành bao quanh. Bên trong trai cung là khoảng 60 gian phòng ốc được bố trí vô cùng hợp lý. Thần nhạc thự là nơi bố trí nhạc tế trong quá trình lễ hiến tế diễn ra, nằm ở bên ngoài Tây Thiên Môn. Du khách du lịch Bắc Kinh ngày nay có thể khám phá các loại đạo cụ âm nhạc mà hoàng tộc ngày xưa đã từng sử dụng. Nhìn chung, thiết kế tổng thể của đền Thiên đàng Bắc Kinh mang tư tưởng mở ra chân trời, xông ra không trung. Trục chính của đàn tế đều quay về hướng đông, bao gồm cả viên khâu đàn và Kỳ Niên Điện. Đó là lý do vì sao khi đoàn người làm lễ tiến vào, từ khu vực phía tây sẽ có tầm nhìn thoáng rộng, tưởng chừng như chân trời rất cao. Các kiến trúc còn lại như Hoàng khung vũ hay Kỳ Niên Điện đầu mang bố cục hình tròn, với chóp mái nhọn cong vút tạo cảm giác toàn thể điện đài đang bao lên trời.
Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Nếu mọi người thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like, comment góp ý những gì mình còn thiếu sót và subscribe kênh mình ạ.